Đèn led pháo hoa đây dùng để trang trí ngày lễ, ngày Tết với 16 triệu màu rất là đa dạng. Đấy, cảm biến theo nhạc, có thể điều khiển từ xa hoặc là qua app điện thoại cũng được. Với 10 dây ngắn tia pháo hoa kia thì có độ dài là 50 cm và dây có độ dài 1 mét là từ dưới đất lên. Với nguồn điện đầu vào là 5V thì rất an toàn khi chúng ta sử dụng. Vâng, thì sản phẩm đèn led pháo hoa này mình sẽ để hiện ngay trên màn hình kia để cho mọi người bấm trực tiếp vào đó tham khảo và mua hàng nha. Về trang trí ngày lễ, ngày Tết này cực kỳ là đẹp đúng không ạ? Nhanh tay mà đặt lên một cái, không gì gần Tết quá thì lại giao không kịp đâu mọi người ạ.